Cuba và Mỹ thì rất gần nhau. Giả sử bạn đang ở Miami, Florida, bạn bước lên một tòa nhà cao tầng và nhìn ra phía biển. Chỉ cần một ngày trời quang đãng, bạn có thể hình dung ra một hòn đảo nằm trơ vơ giữa biển Caribe, và đó chính là Cuba. Khoảng cách từ Havana đến Miami chỉ khoảng 150 km. Điều đó có nghĩa là nếu bạn có một chiếc cano xịn, đi chưa tới một ngày là đến. Vị trí địa lý quá gần này biến Cuba trở thành một sự lo lắng trong mắt người Mỹ suốt từ thời kỳ chiến tranh lạnh. Chính địa lý đã khiến câu chuyện Cuba-Mỹ trở nên đặc biệt. Nếu mà Cuba ở tận Nam Mỹ như là Chile hay Argentina, có lẽ là nước Mỹ cũng không bận tâm nhiều. Nhưng bởi vì Cuba nằm ngay sát nách, ngay trong vùng biển mà không khác gì là sân nhà của Mỹ, nên mọi biến động chính trị của Cuba đều là chuyện lớn với nước Mỹ. Đó là điểm mở màn cho hơn 60 năm căng thẳng. Trước hết, vì sao mà Cuba không thể hết cấm vận thì phải biết vì sao họ bị cấm vận. Sau năm 1959, khi cách mạng Cuba thành công, Cuba từ một nơi gần gũi với Mỹ, có thể nói là một sân sau của Mỹ, bỗng chốc trở thành một quốc gia đối nghịch. Vị trí chỉ cách nước Mỹ vài giờ đi thuyền nhưng tư tưởng thì khác xa. Năm 1962, khi Liên Xô đưa tên lửa hạt nhân đặt ở Cuba, thì thế giới đã bước vào cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba. Cả thế giới tưởng như đã bước vào một cuộc chiến tranh hạt nhân, và đó sẽ là chiến tranh thế giới thứ ba. Mỹ lại cấm vận Cuba gắt gao hơn từ đây. Làm thế nào để hòa giải đây khi mà hai nước đang đối nghịch? Sự không giống nhau đầu tiên là về mặt chính trị. Để có thể hòa giải với Mỹ thì Cuba phải đối diện với một yêu cầu rất lớn, thay đổi về ý thức hệ và chính trị, nhưng điều này thì không thể thay đổi được. Chính vì vậy mà mối quan hệ Mỹ-Cuba cứ mắc kẹt trong vòng luẩn quẩn. Mỹ đòi thay đổi mới dỡ cấm vận, Cuba thì đòi dỡ cấm vận trước rồi mới tính đến chuyện cải cách. Nhìn chung là Cuba cần phải nhìn vào bài học từ Việt Nam. Nhưng chính trị chưa phải là tất cả. Người dân Cuba hàng ngày vẫn chịu ảnh hưởng rõ nhất từ cấm vận ở cái bụng và ví tiền. Về kinh tế, địa lý một lần nữa đóng vai trò quan trọng. Cuba là hòn đảo lớn nhất vùng Caribe, diện tích khoảng 110.000 km vuông, dài hơn 1.200 km, nằm trải dài như một con cá sấu khổng lồ bơi giữa biển. Nằm gần Mỹ, Cuba có lẽ đã trở thành một trung tâm thương mại sầm uất hay là du lịch như là Puerto Rico hoặc là Bahamas, với những bãi biển đẹp, với nông sản, với dịch vụ cảng biển. Nhưng chính vì bị Mỹ cấm vận toàn diện, Cuba phải sống trong cảnh khát giao thương, chỉ có thể dựa vào vài đối tác xa xôi như là Venezuela, Nga hay là Trung Quốc, và tất nhiên không thể thiếu sự giúp đỡ từ Việt Nam. Hãy lấy một ví dụ dễ hiểu như thế này. Nếu mà không bị cấm vận, Cuba có thể nhập khẩu trực tiếp từ lúa mì, ngũ cốc, thịt bò, sữa từ bang Texas hay Iowa, chỉ cách vài trăm km đường biển với chi phí cực kỳ thấp. Nhưng trên thực tế, họ phải đi vòng, mua qua Mexico hay là Canada, khiến giá cả đội lên, nguồn cung thì chậm trễ. Một đất nước Cuba ở cạnh nước Mỹ, thì nước Mỹ giống như một siêu thị lớn, nhưng mà Cuba thì không được vào mua hàng. Điều này khiến nền kinh tế Cuba không thể phát triển được bình thường. Người dân phải xếp hàng dài chờ đồ ăn, còn chính quyền phải liên tục kêu gọi thắt lưng buộc bụng. Đó chính là cấm vận, và đó chính là việc hai nước không chơi với nhau mà ra. Năm 1991, khi Liên Xô sụp đổ, Cuba mất đi nguồn viện trợ khổng lồ, rơi vào giai đoạn khủng hoảng, gọi là thời kỳ đặc biệt. Đây là minh chứng rõ ràng nhất cho thấy một đất nước nếu tách rời khỏi mạng lưới kinh tế toàn cầu thì rất khó để tồn tại. Và một đất nước nằm ngay cạnh một siêu cường thì phải biết xử lý như thế nào. Chính vì thế, muốn thoát khỏi cảnh phụ thuộc, Cuba phải nghĩ đến việc làm hòa với Mỹ. Cơ hội đã lóe lên dưới thời của cựu Tổng thống Barack Obama khi mà mối quan hệ có phần nồng ấm. Lần đầu tiên sau hơn nửa thế kỷ, Mỹ và Cuba đã mở cửa hàng không trực tiếp. Người dân Mỹ được phép sang Cuba du lịch và gửi kiều hối về Cuba cũng dễ dàng hơn. Chỉ trong vòng có vài năm, có hơn nửa triệu khách Mỹ đã đến với Cuba. Lúc bấy giờ thì người ta nhìn thấy cơ hội rất lớn. Những con xe cổ của những thập niên 1950 vốn là biểu tượng nghèo khó, nay lại trở thành đặc sản du lịch ở Cuba và lại chở khách Mỹ. Các khách sạn ở Havana bắt đầu có khách và người Mỹ đến. Nền kinh tế Cuba được tiếp thêm oxy. Nhưng niềm vui ấy ngắn chẳng tày gang khi ông Donald Trump lên nắm quyền để tranh thủ lá phiếu của cộng đồng người Cuba chống chính đất nước Cuba ở Florida. Ông đã siết chặt trở lại và Cuba một lần nữa bị đưa vào danh sách cấm vận. Có nhiều lý do khiến Cuba không thể hòa giải được với Mỹ. Chúng ta đã nói về chính trị, chúng ta đã nói về những khác biệt, về nhiều vấn đề khác nhau. Nhưng mình tin rằng đây là một trong những nguyên nhân rất quan trọng mà không nhiều khi được đề cập đến. Đó là cộng đồng người Cuba lưu vong. Cộng đồng này là những người có ảnh hưởng rất lớn đến quyết định từ phía Mỹ về việc dỡ bỏ cấm vận cho Cuba. Họ giống như một Cuba thứ hai nhưng lại nằm ở trong lòng nước Mỹ, nơi vừa giữ ký ức của quê hương cũ lại vừa định hình chính sách đối ngoại của quê hương mới.
Hiện nay có khoảng hơn 2 triệu người gốc Cuba đang sinh sống ở Mỹ, chiếm khoảng gần 7% tổng số người gốc Mỹ Latin. Trong số đó, gần một nửa tập trung ở Florida, bang nổi tiếng là Swing State, tức là bang chiến trường, nơi kết quả bầu cử tổng thống của bang này có thể xoay chiều số phận của cả nước Mỹ. Chính vì vậy, cộng đồng người Cuba tại Florida không chỉ là một cộng đồng di cư mà còn là một thế lực chính trị thực sự lớn và các ứng viên tổng thống rất quan tâm đến họ. Cộng đồng này từ đâu mà ra? Sau cuộc cách mạng Cuba, nhiều người đã rời khỏi đất nước với tư tưởng chống đối. Họ mang vàng bạc, tư trang, giấy tờ lên những chiếc máy bay cuối cùng hoặc leo lên tàu thuyền hướng thẳng sang Miami. Chỉ trong vòng vài năm, hàng chục nghìn người Cuba đã đặt chân đến Mỹ, hình thành một cộng đồng di cư lớn chưa từng có. Đa số họ lúc còn ở Cuba là tầng lớp trung lưu và thượng lưu, những người có quan hệ mật thiết với Mỹ. Và phải nói mối thù của thế hệ này rất sâu sắc. Chính vì vậy, nhiều người mang trong lòng khát vọng ngày trở lại Havana, lấy lại đất đai, mở lại nhà máy, khôi phục những gì đã mất. Họ không chỉ ngồi than thở mà còn tham gia và còn thành lập những hiệp hội kiều dân, gây quỹ, thành lập những nhóm chống đối chính quyền Cuba. Trong suốt nhiều thập kỷ, họ chính là lực lượng đi đầu trong việc duy trì chính sách cấm vận Cuba. Và Florida lại là một bang rất dao động, nghĩa là gì? Nghĩa là đôi khi nghiêng về đảng Cộng Hòa, đôi khi lại nghiêng về đảng Dân Chủ. Trong những cuộc bầu cử xít xao, chỉ vài chục nghìn phiếu cũng có thể quyết định ai sẽ làm tổng thống Mỹ. Mà cộng đồng người Cuba tại Florida thì lại đông. Nói cách khác, chỉ cần giành được lòng tin của cộng đồng này, ứng viên tổng thống có thể nắm một phần cửa thắng tại bang Florida. Chính vì vậy, cả hai đảng tại nước Mỹ, Dân Chủ và Cộng Hòa, đều không bỏ qua tiếng nói của cộng đồng gốc Cuba, đặc biệt là đảng Cộng Hòa, vốn thường có quan điểm đối lập mạnh mẽ và luôn khai thác mối thù lịch sử của thế hệ di cư đầu tiên để siết chặt chính sách cấm vận với Cuba. Trong nhiều thập kỷ, chỉ riêng cộng đồng người Cuba ở Miami cũng đủ sức kìm hãm mọi nỗ lực bình thường hóa quan hệ giữa hai nước. Không chỉ vậy, người Cuba lưu vong còn có những đại diện quyền lực với chính quyền của nước Mỹ. Những cái tên như là Marco Rubio, con trai của một gia đình Cuba di cư, là minh chứng rõ ràng nhất. Ông này nổi tiếng cứng rắn, luôn phản đối mọi nỗ lực xích lại gần Havana và tương lai chính trị có lẽ ông này còn lên cao nữa. Ngoài ra còn có những hạ nghị sĩ gốc Cuba khác, ví dụ như là Mario Diaz-Balart hay là Carlos Giménez. Họ tạo thành một khối Cuba ở trong Quốc hội Mỹ, đủ sức gây áp lực lên chính sách của Nhà Trắng. Chính từ đây mà Mỹ đã duy trì lệnh cấm vận suốt từ những năm 1960 cho đến nay, mặc cho nhiều người kêu gọi hãy thay đổi. Tuy nhiên, câu chuyện không chỉ có màu xám. Những thế hệ kế tiếp của người Cuba ở Mỹ đã có những suy nghĩ khác. Họ sinh ra ở nước Mỹ, học trường Mỹ, nói tiếng Anh thành thạo, đi làm ở những công ty đa quốc gia và dần mất đi cảm giác thù hận sâu sắc với quê hương mình như thời cha ông. Một vướng mắc nữa đã từng tồn tại và cũng không thể giải quyết, đó là vướng mắc về tiền. Cụ thể là số tiền yêu cầu phải bồi thường. Cụ thể là bồi thường vì cấm vận kinh tế. Cuba đã yêu cầu Mỹ bồi thường hơn 300 tỷ đô la Mỹ, trong đó thiệt hại riêng về kinh tế là hơn 121 tỷ đô la Mỹ. Đây là số tiền Cuba cho rằng họ đã mất do không thể phát triển kinh tế bình thường và bị Mỹ cấm vận. Nếu mà bị cắt đứt khỏi thị trường quốc tế, không xuất khẩu, không nhập khẩu, không thể hiện đại hóa được nền kinh tế thì Cuba phải làm gì? Và đây chính là số thiệt hại của họ, 121 tỷ. Tiếp theo là thiệt hại nhân đạo, được Cuba ước tính là khoảng 181 tỷ đô. Phần này thậm chí là còn lớn hơn vì nó liên quan đến cuộc sống của hàng triệu người dân Cuba. Thiếu thuốc men, thiếu thiết bị y tế, thiếu thực phẩm, khiến nhiều người Cuba phải sống trong điều kiện khó khăn suốt nhiều thập kỷ. Thiệt hại này thì không chỉ tính bằng tiền mà còn là những mất mát về sức khỏe, cơ hội. Cuba cho rằng những tổn thất này cộng với những khó khăn khác xứng đáng được bồi thường 181 tỷ đô. Khi cộng hai con số này lại, 121 tỷ đô thiệt hại kinh tế mà Cuba ước tính do Mỹ cấm vận, cộng với 181 tỷ đô thiệt hại nhân đạo, chúng ta có tổng cộng hơn 300 tỷ đô. Đây là điều mà Cuba đã trình bày trong báo cáo gửi Liên Hợp Quốc và những cuộc đàm phán với Mỹ vào năm 2016. Tất nhiên là Mỹ không chấp nhận con số này, mà thậm chí họ có yêu cầu bồi thường ngược lại và con số là 8 tỷ đô. 8 tỷ đô với Cuba là rất lớn nhưng với Mỹ thì lại không hề lớn. Số tiền này được Mỹ lý giải đó là việc mà Cuba đã quốc hữu hóa các công ty của Mỹ, đồn điền mía, nhà máy dầu đến các khách sạn và những công ty này ước tính thiệt hại khoảng 1,9 tỷ đô thời điểm đó. Tính cả lãi suất thì con số lên vào khoảng 8 tỷ đô. Mỹ cho rằng Cuba phải trả lại số tiền này. Có lẽ 8 tỷ đô này thì cũng là cách để mà Mỹ tìm kiếm thiện chí từ Cuba và thăm dò ý Cuba như thế nào thôi. Nhưng mà hai bên mãi không thể tìm được tiếng nói chung. Nói tóm lại là một khi đã ghét nhau thì rất khó để tìm được tiếng nói chung. Nói tóm lại, muốn hòa giải thì Cuba phải giải quyết được cùng lúc 3 bài toán như thế này. Bài toán thứ nhất đó là về chính trị, phải nới lỏng vừa đủ để chứng tỏ thiện chí nhưng không để mất kiểm soát.
Bài toán thứ hai là kinh tế, phải mở cửa, tạo sức hấp dẫn để Mỹ cảm thấy có lợi khi hợp tác. Và bài toán thứ ba đó là cộng đồng Cuba Kiều, những người là rào cản để hai nước xích lại gần nhau. Ngày nào mà ba mảnh ghép này còn chưa khớp thì ngày đó quan hệ Mỹ-Cuba vẫn còn lửng lơ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.